Hello, các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Thì lần trước mình đã nói về phím cơ rồi, mình nói về tất cả những thứ cơ bản nhất. Thì lần này mình sẽ build thử một con phím cơ nha. Thì đây là một cái kit mới hoàn toàn của thằng Hoàng Anh. Đây nè. Thì nó mua rất là lâu rồi và nó ngâm tới bây giờ tại vì nó làm biến build. Đó, thì bây giờ mình sẽ làm một clip build phím. Và clip này được quay bằng Insta360 Luna Ultra mới ra luôn nha. Các bạn xem thử chất lượng như thế nào ha. Ok, để bắt đầu build phím thì mình sẽ hạ con phím của mình xuống để có chỗ cho mình build ha. Và đây là kit phím của ngày hôm nay ha. Nó là Sugar của WeCap nè. Đây là một con phím có layout 65. Với lại cái vỏ case bên ngoài là CNC nè, Anode nè, là nhôm 6063 ha. Đó, thì con này ra mắt cũng lâu rồi thì mình cũng không biết chất lượng chính xác nó có tốt hay không. Bây giờ mình sẽ khui cái hộp ra ha. Và đây là cái kit phím. Cho qua bên đi. Có một cái nắp để che bụi ha. Đó, đây là một con kit bắt ốc nha, chứ không phải là bằng carbon giống như hiện tại. Nhưng mà mình đánh giá cao những con phím mà có cái ốc tháo lắp như thế này. Mình sẽ có một cái switch puller cơ bản, cái cáp A2C. Mình chỉ giữ lại cái này để mình tháo lắp phím thôi. Rồi thì con kit này nhìn bên ngoài thì nó sẽ full form ha. Cái plate bằng FR4 nè các bạn. Đó, chất liệu làm mạch luôn. Thì mình thấy ở đây nó có 3 mảnh, 1, 2, 3. Thường là càng nhiều mối nối giữa những cái kim loại thì nó càng có một cái khoảng hở, nó sẽ tạo ra âm thanh không hay. Nè các bạn nghe thử nha. Nó có tiếng. Đó là những miếng kim loại nó đập vô nhau. Đúng không? Đây nữa nè. Có nghĩa là bàn phím này cần fork break. Đó, thì bây giờ mình sẽ tháo ra và mình cho các bạn coi ở bên trong có gì. Và sau đó mình sẽ fork break nha. Thì mình đánh giá cao những con kit bắt ốc nha các bạn. Tại vì nó cho ra cái độ đầm chắc nhất định. Nó không bị bọng quá nhiều giống như là những cái bàn phím carbon. Mặc dù là nó hơi khó để mod hơn nhưng mà ngon hơn, lâu dài thì mình vẫn đánh giá này cao hơn nha. Về cơ bản thì con kit này ra mắt cũng 2 năm rồi. Thì nó không có thiết kế tạ ở đây, nó chỉ có một cái mảng nhôm thôi ha. Nhưng mà mấy khi mình nhìn xuống đâu mà mình biết, đúng không? Mấy khi đâu, thiết kế này chấp nhận được. Rồi, mình đã nhấc nó ra. Để chắc chắn thì mình nên lật ngược lại, mình lấy ốc ra trước đã. Đó, có 6 con ốc. Rồi, mình sẽ để ra ở cái góc này. Rồi, bây giờ mình sẽ nhấc cái top case ra. Rồi, cái rớt xuống đầu tiên đó chính là một cái form case. Nó được kết nối bởi một cái cọng dây. Nói chung là khá là truyền thống. Thì bây giờ mình sẽ tháo nó ra. Mình mới lấy được cái mạch ra ngoài ha. Rồi, bây giờ mình đã tách hẳn mạch ra khỏi bottom cây rồi. Rồi, để cái này qua một bên. Đây là phần form ha. Nó sẽ giúp tiêu âm ở dưới đáy. Thiết kế rất là ok. Anode rất là mịn ha. Mặc dù ở ngoài thì có hơi nhám nhám rít rít. Nhưng mà ở bên trong thì ok. Rồi, đây là hai cái miếng nhôm để tạo ra một cái lồng case rất là ok. Do là hai miếng nhôm này nó nằm tách rời so với bottom cây cho nên là nó sẽ gây ra cái tiếng lom côm khi mà cái top cây nó va chạm với lại bottom cây ha. Thì bây giờ mình sẽ fork break. Ở đây mình có băng keo Teflon nè. Ra thì các bạn dùng băng keo giấy cũng được nhưng mà Teflon này nó mỏng sẵn rồi. Với lại nó cũng là một cái băng keo để cách điện cách nhiệt nữa cho nên là nên sử dụng cái này hơn là băng keo giấy ha. Nên dán kỹ kỹ một chút để cho nó không bị lòi ra ngoài, nó gây mất thẩm mỹ ha các bạn. Đó, vậy là đủ rồi nè. Tiếp theo thì mình sẽ dán ở bên phần còn lại là sống. Đây mình đã dán hai cái miếng Teflon ha. Đó, cho hai miếng nhôm này vào ha. Các bạn nghe thử cái âm thanh nè. Đó, nó lọt cọt vậy thôi đúng không? Thì khi mà nó cạo vào nhau nó sẽ gây ra những cái âm thanh khó chịu. Và bây giờ nó đã chắc hơn rồi, nó không còn những cái âm thanh lạo xạo nữa. Đó. Phần bottom cây như vậy là mình đã xử lý gần xong rồi ha. Để qua một bên, chút nữa mình sẽ xử lý tiếp ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho các bạn xem phần mạch nha. Rồi và để tháo cái mạch ra thì mình nên gỡ cái knob này ra trước. Đấy, đây là phần mạch và plate nha các bạn. Wow, rất là lạ nha, có nghĩa là người ta flex cut trên một con mạch 1.6 các bạn ơi. Và rồi nó flex chỗ nào vậy hả trời. Đây là một con kit sử dụng gasket mount nha. Và nó dùng gasket pin. Rồi bây giờ mình sẽ tháo ra để mình cho các bạn coi bên trong có gì ha. Đây, mình nhấc cái plate FR4 này ra nha. Plate này nó cũng flex cut luôn, chả biết để làm cái gì luôn á. Rồi phía bên trong tất nhiên là foam plate. Thì nếu như các bạn chơi những cái âm trầm ấm đặc đồ này nọ thì chúng ta sẽ cần cái foam này.
ha. Đây là một cái lớp form IXPE ha, để lót ở dưới những cái switch cho cái âm nó trầm, nó đục xuống. Đây là cái thứ mình ghét nhất trong những con kit nè. Đây là một miếng phim pet ha, nó làm cho nó bị biến âm cực kỳ nặng luôn. Thì đây sẽ là cái thứ đầu tiên mình loại bỏ. Thường á, anh em sẽ lấy keo Teflon anh em che những cái flash cut này lại, nhưng mà mình thấy khi nãy á, là cái form ở dưới nó đã che hết rồi thì cũng chả có vấn đề gì đâu. Và quên nói cho các bạn biết á, chủ phím muốn build cái âm thanh nghe nó giống như thế này. Lựa chọn của mình cơ bản là lót một lớp form IXPE ở đây, sau đó là một lớp form plate ha các bạn. Đây ha, thì bây giờ mình sẽ đặt cái plate lên, sau đó mình cân chỉnh lại với lại phần form ở dưới. Vậy là xong, đơn giản không? Tiếp theo thì ở đây mình sử dụng một con switch âm trầm. Theo nhiều người nói là đây là một con âm trầm, đây là switch Kigix Minh Đinh ha. Đây các bạn có thể xem qua con switch này ha. Màu rất là dễ thương ha. Bên dưới màu đen, ở trên màu min và cái stem màu ngà. Nhìn cực kỳ dễ thương. Mình sẽ bấm thử cho các bạn nghe nha. Theo mình thấy thì con switch này âm nó trầm quá luôn rồi. Cứ việc lắp vào thôi chắc chắn nó sẽ ra cái âm creamy. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu lắp những con switch vào và mình sẽ time lapse đoạn này nha các bạn. Rồi, và sau khi lắp switch vào thì nó nhìn như thế này ha. Ở những cái hàng mod thì mình sử dụng MMD Princess Tactile mà trước đó mình lắp cho cái kit phím của mình ha. Thì em nó nói là em nó muốn Tactile cho những cái phím mod, còn linear cho những cái phím còn lại ha. Thì ở đây là một con Tactile. Để cho ra những cái âm mà nó nghe hơi lờ bọp xíu á, thì mình sẽ chơi một cái bài mod mà rẻ tiền nhất, thật sự rẻ tiền nha các bạn. Và đây là Tape Mod. Thì nó rẻ tiền và nó cũng đơn giản thôi các bạn. Thì mình chỉ lấy cái băng keo này và mình dán vào phần dưới của mạch. Vậy thôi, khoảng 2 đến 3 lớp băng keo gì đó để cho nó kín lại là được. Đây, mình sẽ miết như thế này. Bài mod này á, tuy đơn giản nhưng mà nó làm cho âm thanh nghe rất là hay nha các bạn. Và một lưu ý quan trọng nữa là các bạn không dán lên những con tụ nha. Ví dụ như ở đây. Đó, các bạn hạn chế làm sao á để cho băng keo nó không chạm vào những con tụ này. Để chi? Để khi mà nó nóng lên nó không bị cháy. Đó, nó cháy nó sẽ làm hư mạch nha. Thì đây cũng là một cái gọi là yếu điểm của cái bài mod rẻ tiền này. Thì nó rẻ tiền nhưng mà lỡ nó làm hư con mạch thì nó lại thành đắt tiền, đúng không các bạn? Rồi, và mình cũng đã test mod xong ha. Đó, mình chừa cái chỗ này ra để lắp dây nè. Ở đây là knob thì không quan trọng lắm ha. Ở đây cũng là một phím phụ thôi cho nên cũng không quan trọng lắm. Cái độ bám dính của cái băng keo giấy nè, sau khi mình tháo ra nó sẽ không để lại keo quá nhiều giống như là những cái băng keo kia ha. Nếu như các bạn chán, bạn chỉ cần nắm và lột nó ra là xong. Đó. Rồi, khi nãy thì mình đã phọt break ở phía dưới của case rồi. Thì bây giờ mình sẽ phọt break ở phần trên ha. Thì bây giờ mình sẽ coi là tiếp điểm của nó ở đâu thì mình sẽ dán băng keo Teflon vào đó. Vậy là xong. Rồi, và đây là phần top case sau khi mình đã phọt break. Sau khi lắp mạch vấp dây vào thì mình sẽ ướm cho nó chắc vào ha. Và đây là khi mà mạch đã nằm trên cái phần bottom cây rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ để cái top cây vào. Rồi. Và sau đó mình lắp knob vào. Rồi, và mình sẽ bắt ốc vào. Rồi, và đây là một con phím sau khi đã build ha. Do là mình nhét quá nhiều form ở dưới rồi cho nên là gần như là nó không nhúng luôn các bạn. Thì ở đây Hoàng Anh cũng đã chuẩn bị một cái bộ keycap ha. Nhìn rất là cute. Đó, nó nhìn nó giống như là ngọc hoặc là bánh mochi á. Đó, nhìn rất là đẹp nha. Rồi bây giờ mình sẽ lắp vào.
Rồi, và đây là một cái bàn phím sau khi mình build hoàn thiện ha. Đó, thì bây giờ mình sẽ coi là có cái phím nào nó không ăn hay là như thế nào không ha. Thì mình cảm thấy là những con stab tốc của cái bàn phím này rất là lọc sọc nha. Đây nè, ở đây mình có tiếng tích nè, enter nha. Đây, rồi, con backspace cũng bị luôn nha. Rồi, con shift cũng bị luôn nè. Chỉ riêng con space thì ok nè. Đó, thì mấy cái này cũng đơn giản thôi, để mình cho Hoàng Anh về tự làm đi. Mình làm biếng nắng stab dữ lắm rồi. Trời đất ơi mấy bạn ơi, cái con này nó bị loạn phím. Nãy mình gõ mình thấy nó loạn, nó nhảy tùm lum hết trơn. Thì mình cũng không biết vấn đề tại sao. Sau đó mình lên YouTube mình coi của anh Kenki. Thì vấn đề là do cái lớp lót ASP nãy. Lót cái đó vô thì cái âm nó sẽ ấm hơn rất là nhiều. Nhưng mà bây giờ mình thôi, giờ mình bỏ cái lớp lót đó ra đi để mình coi thử cái âm nó sẽ như thế nào ha. Trước mắt á, thì bây giờ mình sẽ gõ thử để các bạn coi thử cái âm nó như thế nào. Rồi sau khi mà mình tìm ra được thủ phạm rồi thì mình thay cái miếng ESPE đó thành cái miếng PE thôi nha. Đây, miếng này. Đây, không biết các bạn có thấy được không, nhưng mà cái miếng này thì rất là dễ tìm nha. Nó sẽ đem đến một cái công năng tương tự, nó khác chút xíu thôi. Rồi bây giờ mình sẽ xem cái phím lại. Biết vậy mình coi anh Kenki trước rồi, tốn thời gian của ngoại. Về cơ bản thì mình thấy con kit này nó cũng ok, dễ build ra cái âm Thocky lật bợp hơn ha. Mình hồi nãy mình có gửi sau test cho Hoàng Anh thì Hoàng Anh nó kêu là em re, không biết là em ru hay là mà có một cái mẹo nho nhỏ là các bạn khi mà mua switch cho bàn phím á, mà các bạn build á thì nên mua dư một chút xíu đi. Tại vì nãy giờ khi mà mình lắp switch vào á thì nó đã bị cong chân mấy con rồi nè. Đây, nó cong một cái chân này. Thì thật ra thì mình nắn lại nó rất là đơn giản thôi, nhưng mà nó tốn thời gian của ngoại, cho nên là ngoại đổi qua con switch dư luôn. Thì mình sẽ nắn con đó sau và mình sẽ dùng để thay thế nếu như mà có con khác bị chết chẳng hạn. Là dư switch hơn thiếu switch, đúng không các bạn? Đó là lý do tại sao mà thường mấy cái bàn phím review nó sẽ tặng thêm 1-2 con switch là vậy đó. Đây rồi, đây là con bàn phím, bây giờ mình gắn cái nắp vô nữa là xong. Thì cái phần key map đó thì để cho Hoàng Anh nó làm đi. Về cơ bản thì ok rồi, không bị dính phím nữa ha. Rồi, vậy là xong. Mình đã build xong một con phím cho Hoàng Anh rồi. Còn bây giờ thì các bạn nghe sau test ha. Rồi thì mình đã build xong con phím cho Hoàng Anh rồi. Chắc là khi mà nó nhận được nó sẽ rất là vui. Bây giờ sẽ là biểu cảm của nó khi nhận được con phím ha. Đây, mở ra gõ thử đi. Bộ này là chắc phải 3-4 năm rồi nha mọi người. Chính là không chơi nữa, nhưng mà anh thầy thuốc chơi lại. Được chưa? Sao họ chấp đã. Nó nghe cái tiếng nè. Phải 360 không vậy? 360. Anh muốn những cái gì trong đây vậy? Thì anh thêm switch thôi. Switch với lại anh test mod rồi anh Thử. Ồ. Đã lắm. Cái tab này mọi người.
Nó đều. Nhưng mà chỉ có con đó thôi, còn mấy con kia nó bị tích hết rồi, cho nên là tự về pha mod đi. Sao đó bị tích vậy? Ai biết đâu. Sao mấy cái không này không bị. Anh không có mod tab đâu nha. Vậy hả? Đều ra này đều bãi luôn á. Có cân không? Hả? Có Không. cân táp không? Đó là zin á. Damn. Nhưng mà phím cách gõ ok phết. Ok bãi. Tiếng ok bãi. Đúng yêu cầu. Đúng là anh thầy thuốc. Rồi nha. Yes sir. Rồi. Rồi. Và cảm ơn các bạn đã xem clip ha. Build phím từ lúc trời còn sáng cho đến bây giờ trời nó tối rồi. Thật sự luôn. Nhưng mà nó đã nha các bạn. Khi mà mình làm ra một cái bàn phím mà có âm hay á thì mình sẽ rất là vui. Và đó là một trong những cái thú vui hàng ngày của mình. Thì mong là các bạn có thể tham khảo cách build của mình ha. Và các bạn sử dụng cho bàn phím của các bạn. Đó. Rồi, xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại. Lần sau mình sẽ làm về một cái chủ đề khác hơn nữa.